Con đài này của anh khách đã ok rồi này. Thì riêng Côn nhá. Côn đi về ngay. Đi vào đây. Cứ ra ngoài đồng đường mà sủa người đi đường các bạn. Con này thì riêng phần bên ngoài thì em để lại nhé. Để lại cho anh về anh tự xử lý. Chứ con này nó làm nó nhiều thời gian quá rồi. Mà thật sự ra là em cũng phải cân nhắc vấn đề kinh tế để nó phù hợp để lấy khách hàng. Tức là cái gì em bớt lại mà cho anh em tự xử lý được là em bớt. Nếu với những con mà nó không mất nhiều thời gian và nó không tốn kém nhiều thì em làm. Như con này thì cái đơn giản này thôi, bởi vì em bóc cả một cái vỉ trên con đài em ra kia là nó đã rất là căng rồi, thật như vậy. Đâm ra là đâm ra là cái phần nào bên ngoài thì thôi mình về tự sửa, bên trong thì em đã xử lý ok rồi. Con này thì âm thanh rất là hay, cassette nghe hay lắm. Nơi đâu bây giờ anh ơi, sáng nay ngồi khóc một mình, từng giọt sầu rơi lặng lẽ, biết anh ra đi thật rồi. Đau ngỡ ngàng nhìn nhau, để rồi còn gì nữa cho nhau. Quá hay các bạn. Còn bao lâu nữa khi Âm thanh rất là ok, chua tiếng ok. Riêng về con này ấy, thì chia sẻ một chút như này. Bọn này cái trục của nó là các bác chịu khó các bác cho chạy nhá, để cho nó trơn chu cái trục này nhá, không là nó sẽ bị bó trục đấy. Kể cả con nào cũng vậy thôi. Nhưng mà với con dòng này thì là các bác thường xuyên chạy băng cho em. Một số đời khác thì nó nguyên lý đơn giản hơn thì nó ok hơn. Còn như cái đời này là phải thường xuyên chạy. Kể cả như bình thường đây, ví dụ như đây em phải khi tra dầu mỡ rồi em phải nhấn cho, cứ kệ cho chạy tua như này để cho nó trơn tru đi, cho nó trơn tru, nó không bị bó. Một thời gian là sẽ bị bó rồi còn gì nữa cho nhau. Đấy, rất là ok, băng cassette ok. Radio thì em đã phải chế mạch rồi, nên là con này thì chỉ nghe cái FM thôi. Ai em bỏ mạch thì nó cũng chuẩn mạch của nó luôn đấy, trùng IC luôn, chỉ khác về cái kích thước mạch một chút và cái cần gạt chuyển chế độ đấy là nó khác, nó lệch xa nhau đấy. Chứ còn lại ra thì từ cái tụ xoay các thứ là đều chuẩn của nó, tụ xoay chân cao, kể cả nó IC hoạt động nó cũng giống nhau. Đây em sẽ test phần gyro này. Gyro thì khá là nét. Nét và âm thanh to lắm. Tangerine Pure Spring tỉnh Hải Dương. Trước hết xin được cảm ơn hai vị khách mời nó lên đã xì nhận te lời nó đến bị tham gia sôi chương trình kiểu đấy của chúng tôi ngày hôm nay. Khi nó lên 6 xì te này nó nghe nó 50 năm kể từ khi cuộc kháng chiến chống Mỹ kết thúc và 2 năm nó rất nhiều đài. Người khác mới là người sai. Bởi 3 đài, 4 đài. tỷ lệ lao động qua đào tạo đến hết năm 2024 đạt khoảng 85%, trong đó có chứng chỉ bằng cấp đạt 65%. Chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo của 5 đài. Đây một đài nữa, đây là 6 đài này. Nên là nguồn sâm tự nhiên những năm qua thì cũng bị khai thác kiệt quệ, có thời điểm mà đứng trước nguy cơ 7 đài này. Sâm Việt vốn đã quý này. 8 đài này.
nước mắt rơi 9 đài này, tập trung 10 đài này, nhưng đầu tư phần phát triển đô thị sinh thái. anh dùng cho công viên sân 11 golf đó đài à? này. Được. Quan hệ phật cùng dân Tính cả đài mà bắt kém bắt lét, con này bắt đúng 12 đài. Em còn sợ luôn, bắt đúng 12 đài luôn. Bắt rất là khỏe. CD này. Đấy, đọc ngay này. Đấy, qua bài luôn này. CD đọc rất nhạy nhá. Nhưng trên này em không test CD nhá. Để nó lướt qua chút thôi. Đấy. Test nhanh thôi. Nhưng CD test nhanh thôi nhá. Đấy. CD đọc rất là tốt. Và clip test riêng thì về phần CD các thứ chức năng thì em đã gửi cho anh khách rồi. Tránh trường hợp bản quyền nên là có một số thứ là về phần CD là em không test. Để rồi em sẽ nghiên cứu in một cái đĩa để nó né bản quyền ra các bạn. Con này của mình thì duy nhất thì bên ngoài không vệ sinh. Còn lại là thay nguyên bo radio, làm lại phần băng, xử lý lại phần CD. Xử lý lại phần CD bởi vì con này CD không đọc được. Lý do nguyên nhân là nó vỡ bánh răng. Vỡ bánh răng dẫn đến tình trạng là nó vấp, nó mắc lại thì không ngờ đọc được. Và phần cần gạt các thứ này em xử lý rồi. Đoạn này nó lõm mà nó bị nõm sâu vào thì em cũng đã tháo loa ra, em nắn lại cho mình ok rồi. Nên chỉ còn duy nhất cái vấn đề là bên ngoài thôi. Thì mấy hôm nay thật sự ra là thứ nhất là việc bận, thứ hai là mới chuyển vào lên cái laptop để xử lý video các bạn. Đâm ra là bị thi thoảng đãng trí các bạn. Bộ nhớ nó máy nó đầy xóa nhầm. Em định không lên cái clip con này đâu mà thôi lại lên bởi vì nó bị xóa một cái khúc đầu. Bởi vì em chia ra mảnh video riêng ra mà. Xóa mất cái đoạn video khúc đầu của con này khi mà tháo đài và kiểm tra máy. Và thêm một cái khúc nữa là tháo máy ruột ra rồi kiểm tra bệnh. Đấy, chỉ còn có mỗi khúc là cái phần xử lý phần cơ trở đi thôi. Đó. Nhưng mà thôi cũng lên video để cho anh khách hàng anh ấy có thể thấy được cái nội thất con máy của anh ấy cũng như là em xử lý những vấn đề gì. Cảm ơn các bác đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bác ở những clip sau. Chào tạm biệt các bác rất nhiều. Chào tạm biệt các bác nhé. Nguyên nhân thì em đã tìm ra rồi nhé. Xử lý các phần cơ này là hết. Nó đang bị, tức là cái hành trình dở của cái phần cơ này đang hoạt động các bác. Xong đến khi nó đang chạy đến khi mà nó hỏng dưới con loa. Đến khi nó hỏng dưới con loa thì nó ở cái chế độ này vẫn đang bật. Đấy là phỏng đoán của em. Bởi vì ở đây nó có một cái công tắc này. Dưới này có một cái công tắc này. Cứ xử lý làm phần cơ này xong rồi tính. Ồ, đây còn con ốc bé xíu này. Con ốc bé ti. Con đấy là mất là hơi căng. Đây. Dây này thiết kế này khẩm khỉ thế. Chui xuống cái khe dưới này. Cắt cái này luôn. Cắt từ đây luôn. Tí nữa hàn giả nó. Nếu cắt dây này đi là sẽ không bị tự động chạy nữa. Cứ xử lý cho motor chạy ok trước. Thiết kế luồn cái dây này chứ nhỉ.
Đấy, nó đang đóng vào đây này, đang đóng cái công tắc lúc nào nó cũng đóng. Đấy, đây hành trình đây. Đấy, nhả ra rồi, chính là nó đấy các bạn. Giờ sẽ đi xử lý cái này, rất là bẩn. Đấy, dính tay rồi. Dây cu loa là cái dây cu loa này, đen này, mang thái đen này, đây nữa này, bên này còn dính nhiều hơn này, hết cả một vòng này. Tiếp theo cả cái này nữa và cả cái này luôn, mấy cái luôn đấy. Để em kiếm cái đâu ta, đây. Kiếm cái gì để bọc cái này lại. Nói chung là mấy cái này mà dính mấy cái dây cu loa nó bị đen này kinh lắm quá, bẩn lắm, dây ra rất là bẩn. Mấy anh Tây này anh hay dùng bông nữa, mấy anh Tây anh hay lấy bông, mấy anh Tây anh hay lấy bông anh lau. Dây kinh lắm. Thành nó bảo nó làm cho cái ấy bằng đeo bằng gỗ xưa mới nó có ra gì không nhỉ? Cái gì đây? Nó làm cái móng vuốt đấy. Bọc cái đầu móng vuốt bằng gỗ xưa ấy. Không có móng kia à? Bảo nó móng kia thì nó bảo là em có mấy mẩu gỗ xưa em làm cho một cái. Cháu biết là đeo ra gì không? Gỗ xưa màu nó cũng hay. Gỗ xưa nó vân vân đó. Nó có mấy mẩu. Chắc là như kiểu cái tay đúng không? Cái tay giao ý là không biết là nó đẹp bằng cái móng trắng. Móng thì chắc Chứ nó có cái chứ đeo hôm ấy nó bảo là đây còn con hỏi cái motor nhé, chụp đuôi sôi cảm vòng luôn. Rồi, ok.
xem thử con này thiết kế kiểu gì. Các bạn thấy liên quan vấn đề là thiết kế dây cô kiểu gì đấy. Một số lời là lạ, một số lời lạ là hơi khó để xem là nó đi kiểu gì. Cái này thì tự một suy luận thôi. Lấy thử cái. Ví dụ này đi, xem nó đi kiểu gì. Chắc chắn là phải vòng qua dây này. Vòng đây, vòng đây, vòng đây. Cả lắm là vòng đây. Cả lắm là vòng đây. Cái gì? Vòng. Cả lắm đi này. Đây này. Đây, đi này, đây. Đây cái mất rồi. Dây này khá dài. Tục này. Giây, giữ máy rồi, lại có thêm miếng nữa rồi. Ok, mới tạo cái ốp các bạn, mới tạo cái ốp kính cường lực mà mua về vừa mua cái chéo vỡ ngay mà mẹ không miếng, giờ làm miếng nữa, ăn cho miếng vỡ nữa, lại thêm miếng nữa. Sợi dây này của mất này, mẹ thiết kế kiểu này, cọ dây này, mẹ này thiết kế cũng tắt nữa, xương này cũng chín. Đây là tạm thời không cần tắt, em sẽ đóng một nào chạy không? Sợ các bạn nào mua con này về thì không có tiền đâu, nhưng mà những con mà nó búa thì cũng trưởng rất cao. Em ra bắt đầu mà không chịu chơi là không chơi được. Càng những con như này thì nó càng cao. Đây, giảm bớt đây, đây này, đây quá chứ. Lỗi ơi, bật chưa bật là có 5 vót. Giờ em sẽ không được đâu. Không chạy được. Chụp bó, chụp này quay, chụp bó chạy được. Một chụp bó. Bớt không được luôn. Bó một chụp nhá. Đây chân cốt cho quay chụp bó. Bó cứng luôn, quay luôn. Tua ok. À, nó được quá. Tua quay. Chụp này đi xuôi này. Chụp này lên này. Quay rồi. Bên trong chiều. Vô đi. Để xem hai chụp quay gì. Nếu cũng do dịch cú đá trúng nhá. Đây là. Đây cú này cũng như này. Đây cũng được này xuôi. Như này phải một thằng nào. Còn cái chiều này không phải chiều kia. Đúng không? Đây này chuẩn này. Thì quay hai thằng nó cũng được đấy. Đúng rồi. Đây là bên này chiều này quay nữa. Cái này ngược này. Tua này ngược. Quay tua này nè. Tua này ngược nhá. Để em mà dọn tua này. Tua này khá đặc. Em dọn tua. Em vừa bảo dưỡng lại cơ này. Xử lý lại luôn cả công tắc tiếp chạy ngon này. Này, vớt rất là sướng. Các bác nghe nó vớt sướng không? Bảo dưỡng lại tất cả các cái này cha ít nhớt vào các bạn để cho nó trơn. Đấy, nó đảo rất là ngon. Cơ này xịn đấy. Nghe tiếng đảo của cơ thôi đã phê rồi. Thành tạch luôn. Phím bấm rất là nhẹ. Ok. Ok. Đảo chiều ok. Tạm dừng. Cơ, tất cả các chức năng cơ đã ngon. Tí vệ sinh quay đầu từ một chút. Và sau đó sẽ kiểm tra phần mạch nhé. Con này đang mạch khả năng vấn đề hơi nặng đấy.
Em vừa bảo dưỡng lại cơ này. Xử lý lại luôn cả công tắc thế chạy ngon này. Này, vớt rất là sướng. Các bác nghe nó vớt sướng không? Bảo dưỡng lại tất cả các cái này cha ít nhớt vào các bạn, để cho nó trơn. Đấy, nó đảo rất là ngon. Cơ này xịn đấy. Nghe tiếng đảo của cơ thôi đã phê rồi. Thành tạch luôn. Phím bấm rất là nhẹ. Ok. Ok. Đảo chiều ok. Tạm dừng. Cơ, tất cả các chức năng cơ đã ngon. Tí vệ sinh quay đầu từ một chút. Và sau đó sẽ kiểm tra phần mạch nhé. Con này đang mạch khả năng vấn đề hơi nặng đấy. Phần cassette này. Nhưng mà phải test đấy, bởi vì đang test thì nó nhảy. Tiếng quá hay các bạn này. nhìn quanh một mình Tiếng chất chưa? ngoài hiên nắng lóe, Âm thanh đàn chim giật mình biết lời tỏ tình đã có người nghe. âm thanh hay đấy. Nắng xuyên qua lá, Quá hay. hạt sương lìa cánh. Đấy, các bác muốn chơi băng ấy, để em chia sẻ các bác một chút như này. Với những cái dòng máy mà form niền như này này. Những dòng máy mà size niền nhỏ như này, kể cả nhỏ hơn một chút, không cứ gì Sennheiser, Sharp, kể cả Sony, cứ những dòng máy size như này, Victor, âm thanh rất là hay. Tiếng cassette trong trẻo, không bị tạp âm xì. Còn một số cái đời Sony 3 cục mà cái hàng form máy đen ấy, kể cả 710, 715, chất lượng âm thanh không thể ăn được bọn này được. Bọn này âm thanh rất là trong. Nếu các bác nghe cái cuốn này của em là còn bị rối đi rối lại rất là nhiều rồi, sợi băng nhăn rồi, nhưng mà lên trên này các bác nghe âm thanh rất là tuyệt vời. Em đã làm rất nhiều đài, và em nhận thấy rằng tất cả những cái đài mà dáng form, đài liền form nhỏ này, âm thanh rất là chất. Nghe mà chỉ muốn nghe, không muốn dừng. Nắng xuyên qua lá, Tiếng quá chất. hạt sương lìa cánh. Đời mong manh quá, kể chi chuyện mình. Nắng buồn cuộc tình bỗng tắt bình minh. Quá hay các bạn. Thực sự là quá hay luôn. Rồi giờ em sẽ chuyển sang kiểm tra phần radio nhé. Kiểm tra phần radio CD. Cái mạch radio này nó phức tạp quá các bạn. Chạy này 5 con IC. Này chạy hơi gấu. 2 con IC cao tầng. Đây là con, và chạy 3 con ICBA. Thì hiện tại đang có một con ở đây em đang không tra được. Mấy con BA này không tra được mã các bạn. Không tra được mã của nó. Hiện tại con mạch này em đang kiểm tra, cái tiếng lổ ấy, nó đang bị dò DC các bác. Con này bắt buộc phải dò tay thôi. Bắt buộc phải dò bằng tay. Trước hết là xem là chân nguồn. Trừ là chân bên này rồi. Cộng. Bởi bây giờ đo đang cứ bị dò điện, đâm ra là không biết cái đường nào. Hiện tại giờ đo đang bị dò DC nhé. Cả hai kênh luôn. DC này tra mã không ra luôn á.
Đây xuống đây nó còn đi qua công tắc, điện áp này chuyển qua công tắc. Rồi để em dò sơ đồ, kiểm tra dò rồi em sẽ chia sẻ về cái mạch này nhé. Cái mạch radio này là khá phức tạp với các bạn, phức tạp và ít đồ nhé. Ở đây thì nó chạy một con nói chung nó chạy cái con này thì nó hai chế độ này, nó chạy kết hợp. Ở đây có một con IC chạy kết hợp như kiểu là dạng như kiểu là ở trên, nếu mà như em nhìn ở trên trên cái mặt hiển thị nó ghi thì có chế độ là sub và main sub mic, và một của nó là khi chuyển radio của nó là stem mono. Thì ở đây nó chạy tổng trên mạch này chạy 5 con IC này, 5 con IC, hai con nó lại chạy hai con cao tầng. Con nhiều chân này là con IC radio FM, và tiếp đến là con FM stereo. Thì hiện tại đây em đang kiểm tra thì đang lỗi con IC radio FM này, và mã của nó thì thực sự là tra còn không ra chân luôn các bác ạ. BA nó là BA 42 bao nhiêu đây, 4267 á, mã là 4267. Em vừa tìm một con IC của em đây là 4237, 4237 xong 67 thì lại không ấy, kiếm khó lắm các bạn. Kiếm rất là khó nhá, IC này kiếm khó cực kỳ luôn, tra mã không ra luôn, và Việt Nam mình không thể kiếm được. Lên thì chỉ toàn kênh trang nước ngoài nó bán thôi. Xem lại cái tên của nó xem nào. Đây 4237, 4237. Giờ em vừa mới tìm được, may này em vừa tìm được con 4236. Đấy. Bởi vì sao là nó không có thông số, tra không ra các bạn. Em sẽ thay thử con 4236 này xem. Còn em khẳng định rằng là chắc chắn là nó chết con này rồi. Bởi vì điện áp vào đến đây chúng ta phải dò. Ví dụ như là từ tín hiệu này, từ tín hiệu vào này. Đấy, em đang phải ngắt cả dây cấp nguồn ra, dây tín hiệu của hai kênh ra. Âm thanh ra nó đi qua đâu, và từ chân này tới đâu. Đấy thì nó về đến đây, nó về đến chân của con IC radio FM này, nó về chân đấy. Giờ sẽ tiến hành thay thử con kia xem, hy vọng là nó chạy nhé, chứ nó không chạy là con này radio là em bó tay, không làm gì được. Mà thực sự ra là làm nhiều khoản rồi nó hoạt động, mà radio không hoạt động là rất là dở. Cassette thì mình mất công mình dọn cassette các thứ chạy ngon, mà radio nó tịt thì một con đài hơi phí. Và cái nhất nữa là mình mất thời gian các bác ạ. Chết rồi, chân không giống rồi các bác ạ. 4237, 4236 này, xem chân thế nào. Đủ chân không? Đủ chân, thế thì thay được. Nhìn bên kia thấy hơi thưa. Mình làm mà nó lại không được hoàn hảo thì đương nhiên là cái công sức của mình nó bỏ ra thì lại không lấy được tiền, mất công không lấy được tiền. Và cái quan trọng nhất là nó phí một con đài các bạn ạ. Bởi vì là cái dòng đồ cổ này thì không ai nói trước được, mà mình phải mất công kiểm tra, xong lại mất công tháo ra kiểm tra xem là cái chân của nó, IC của nó là mã gì, xong đến lúc đấy thì ta mới thấy được là nó có hiếm hay không hiếm. Đấy, nó hiếm thì tỷ lệ sửa nó thấp. Quan trọng nhất là nó tiếc các bác.
Con đài của mình chạy những chức năng khác nó ok, mà Zaio nó không hoạt động thì nó rất là phí. Và quan trọng nhất là khách hàng gửi đến không sửa được thì cũng chán. Mình mà làm không có đồ thì mình cũng chán, mình cũng mất công. Chứ sửa này không phải là chỉ tính cái bài là lấy tiền không đâu, mà này con nào mà nó không xử lý được là thực sự mình cảm thấy hàng xấu thì không nói các bạn. Nhưng những con máy mà nó còn đẹp và chất âm nó hay mà nó không hoạt động hoàn hảo thì mình thấy rất là đáng tiếc. Còn chơi đồ cổ thì không biết đường nào một lần cả. Thực sự luôn là con IC này thì em không kiếm được con thứ hai đâu. Mà đây còn đang là con khác mã đấy. Không kiếm được con thứ hai. Có kiếm được thì cũng phải đi nhờ vả này kia, nó cũng khó lắm. Đi nhờ vả, đi tìm tòi, bảo người ta cố gắng, người ta tìm xem đồ trong ví dụ linh kiện người ta có hay không. Nếu như dòng Soli hay dòng sáp chiếc chẳng hạn thế thì nhiều đồ kiếm rất dễ, nhưng mấy cái dòng lạ lạ này thì kiếm hơi khó, bởi vì không phải con máy nào nó cũng chạy cái module IC giống nhau cả, nó đều khác nhau. Phần lớn thì nó chạy là chắc phần lớn nó đều chạy là cái con IC chân Z kia, chứ không phải cái loại IC chân kiểu này. Loại IC mà nó to hơn, nó bè bè ấy các bạn. IC Zaio mà chạy con IC này em ít gặp. Thằng IC này chân nó hơi mong. Hy vọng là mã này lệch một số chạy nhé. Thông thường nhiều dòng là chạy đấy. Nhiều IC ví dụ như IC Equine 833, 8322, 8323, 8324. Gần như là mấy dòng đấy thì có thể thay được cho nhau. Còn cái loại này nó lệch một số, không biết là thế nào. Hy vọng là nó chạy. Thôi để em thử, nghe có vẻ khả quan một chút rồi đấy. Nghe tiếng thì có vẻ là xì xì rồi, FM rồi đấy. Cầu mong cứu sống được FM, lên được FM. Còn xui nữa thì ai em được, còn không là phải lên được FM. Hy vọng là như vậy các bác. Sự là nắp vào mà nó mà hoạt động thì mừng lắm. Con này khách anh bảo là vệ sinh cần gạt, nhưng mà nó không phải cần gạt đâu. Em chưa có vệ sinh cần gạt nào hết.
tiếng nổ tiếng nổ rất là khó chịu nhỉ. Đấy, sờ vào chân này thấy có dấu hiệu này xì xì rồi là mừng nhá, nó mà không xì thì chán. Ừ. Rồi để em đi kiểm tra tiếp cái con này, em sẽ chia sẻ nhé. Con này thì không sửa được mạch radio các bạn, bó tay. Mạch này thì cả đóng IC radio cũng không được, lổ. Con này bị tình trạng là lổ tiếng, lúc lổ rất là khó chịu, không phải là bị IC xì te. Đấy, không phải bị IC xì te, nên là cuối cùng thì em đưa ra phương án là nói chung con này cố gắng nghiên cứu sửa được mạch zin thì là ngon. Đấy, sửa được mạch zin thì tốt, nhưng mà nghiên cứu cả buổi sáng không xử lý được, đành phải bóc cái con máy của em ra các bạn. Thì con máy của em ra mạch thì nó cũng giống nhau, IC chạy cũng là IC mã đó luôn, chạy cũng IC mã đó, nhưng nó khác một chút xíu. Đấy, về cái vị trí cần gạt nằm ở đây. Đấy, vị trí cần gạt thì như con này em đang để cho nó chạy mạch này, em để vị trí là em cho chạy FM thôi các bạn. Nên là các bác gạt sang radio là FM nó bắt luôn. Đấy, bỏ AM nhé, chỉ cho chạy FM thôi. Cố gắng cứu mạch kia lên được AM hoặc FM thì tốt, nhưng mà thông thường thì chúng ta sửa FM, chứ còn AM thật ra thì phần lớn là không cần thiết, bởi vì chúng ta chẳng nghe đến cái đài AM đâu. Khi sóng FM nó bắt khỏe thì nó bắt hết được hai đài của tần số AM luôn. Đây, mạch này thì led. Nỗi niềm, tâm tư trong cuộc sống của Em đang cắm tạm cái anten thôi, chứ còn nếu mà led nữa là chúng ta phải bắt đài nào mà nó nhiễu chúng ta phải xoay hướng dàn dâu anten thì nó rất là led. hữu ích từ chuyên gia tư vấn Bình An. Tuần vừa qua, những người thực hiện chương trình đã nhận được thư của Trượt cần test tạm cho các bác thấy thôi. Đấy, test tạm cho các bác thấy là cái mạch này đã hoạt động thôi, chứ còn tí nữa em khi nào giáp ok em sẽ test cụ thể. Chung mạch này chạy thì ok. Con này thì phần cassette xử lý được rồi. Hiện tại thì AM thì tần số radio thì đành phải chơi mạch này thôi. Kia kìa, em bóc một con hy sinh con đài của em ra kìa, nó thực sự các bác. Đấy, con kia kìa, đang bóc vớt vỉ radio kìa, nó chạy IC mạch radio nó cũng tương đối là giống với cả con Sanyo này. Thì bây giờ xử lý đến phần CD, nó thực sự ra là làm sao mà muốn để cho một con đài của khách hàng nó chạy hoạt động được các chức năng. Đấy là cái tiêu chí của em. Còn cũng phải em cũng suy nghĩ vấn đề là bóc đồ của mình ra đấy, em nói thật. Bởi con kia của em thì cassette vẫn chạy ok. Đấy. Hình thức thì cũng khá, hình thức cũng khá chứ cũng không phải là gì. Bây giờ mình bóc mất cái vỉ radio ra rồi thì thôi để thử tính.
Hình thức thì cũng tương đối, nói chung là nếu mà con đấy mà vẫn chạy như thế thì bán bèo bèo thì cũng được 700-800 cái con đó, nhưng mà ờ, thôi thì đành bây giờ mình sửa cho khách thì mình bóc ra để mình ấy vậy, mình bóc ra để mình làm cho khách cho ok vậy. Chứ như con này mà CD chạy được, cassette chạy được mà radio nó mất thì nó uổng quá. Thật ra thì sửa phần nào thì lấy tiền phần đấy thôi, nhưng mà ờ, nó thật là nó hơi uổng cho khách hàng. Để có những cái là cũng phải hy sinh các bạn, kể cả là em có những con đài em đang chạy ngon lành, kể cả là dòng sáp, nếu khi khách hàng mà đến mà cần thiết thì em vẫn có thể em đành phải bóc đồ ra rồi tính sau. Đấy, đây là phương án của em như thế. Chứ cũng không không phải là bóc đồ ra mà bán cái mạch này nó cao được. Đấy, nói thật. Rồi, con này thì phần CD của con này thì phần CD là đang bị tình trạng là có đọc nhưng mà bị vấp. Có khi đọc được tí rồi dừng lại. Để em sẽ tháo phần cụm CD ra kiểm tra xem là tình trạng nó bị làm sao. Cái dấu hiệu đọc mà bị vấp của đấy thì xem là cái hành trình của nó các bạn, cái vận hành của CD. Đấy, tháo mắt ra, giờ sẽ ráp tạm ráp cái phần mạch này vào trước, xong rồi sẽ kiểm tra phần CD. Để em ráp cái mạch cái vào ha. Đây các bác này, cho các bác xem này, tại sao nó bị vấp này. Em vừa tháo cái chụp mắt này ra rồi nhé. Nó bị mẻ bánh răng này, không phải mẻ mà nó lứt bánh răng. Đây, đến điểm này mắc này. Đấy. Đến điểm này nó hóc lại này. Đây. Đấy, đấy, cứ đến điểm đấy nó hóc này. Đây. Đó. Đến điểm đấy bị hóc lại này. Ừ. Cứ đến cái điểm đó là nó sẽ bị hóc lại. Sẽ tiến hành con này bị tụt đấy. Cậy cái bánh răng cái ra để xử lý xem nào, không thì bắt buộc phải kiếm một cái răng khác. Con này mắt đọc tốt lắm, trong này hơi bẩn này, tí sẽ vệ sinh cái mắt này. Kiếm bánh răng, kiếm cái răng này là hơi khó đó. Con này thường thường hay lứt. Bỏ ra, rút ra là hết lứt này, rút ra là hết lứt đấy các bạn. Đây có một cái đường kẻ kim kim ở đây, các bác nhìn được không? Đấy, cái đường lứt nhỏ nhỏ kìa. Đấy. Có một đường lứt rất là nhỏ. Này thì phương án của em sẽ cái này là ấn keo thì nó cũng không ăn mấy đâu. Cái này nó bị dính mỡ rồi. Để đây em sẽ làm rộng cái này ra một chút. Kiếm cái gì bây giờ nhỉ? Làm rộng nó ra một chút, sau đó là để cho nó khi chúng ta cắm vào nó không bị căng quá. Căng quá là nó sẽ lứt các bạn. Căng quá nó sẽ lứt. Chắc phải khóa lại cái đầu trên này một tí, khóa lại cái đầu lứt của cái bánh răng này một chút, xong chúng ta cắm quay hướng cắm ngược xuống.
thật là bé. Này các bác này, hơi tối đúng không? Bởi vì là cái máy này nó bị che mất. Đấy. Sang con này giờ sẽ đành phải chơi phương án này thôi. Khóa cái đầu bánh răng này một chút. Đành phải chơi cái phương án này vậy. Cái loại này mà các bác gắn gắn 502 không không ăn thua. Hướng xuống của nó thử để đẩy cao lên xem. À, nếu vậy người ta chơi kiểu này, cái này ra đảo hướng nó đi các bạn xem. Nó là di chuyển cái mắt này này, nó di chuyển mắt thì nó đòi hỏi đi độ chính xác 100%, không được 100% thì cũng phải 90% các bạn. Xấu nhất thì cũng phải 90% nó mới không vấp. Răng cỡ này mà kiếm thì hơi khó. Không phải cái mắt nào nó cũng giống nhau. Hơi móc một chút xíu nữa thôi, chỉ hơi hơi gọi là hơi hơi có tí sạn. Hôm nay còn sáng đẹp thế.
Chứ em thấy con mắt này đọc là cũng còn còn tốt, đọc cái đĩa của anh ấy gửi kèm theo là cũng ok. Con này thì lại phải bắt buộc phải ráp lên thì mới mới test được. Để đây tí em xem này. Tốc độ đĩa nó chạy thì nó lại khá mạnh. Thời gian trôi nhanh thật các bạn, mới mùng 1 hôm nào mà hôm nay đã 1 tuần rồi đấy. Nay đã mùng 7 rồi. Thời gian trôi quá nhanh. Đúng rồi, bắt buộc phải lắp vào kia, trên kia còn bàn phím các thứ nữa. Bắt buộc phải lắp vào khay vỏ thì tí em sẽ tháo loa ra, tháo một bên loa ra để em nắn lại cái lưới, tháo cả hai loa nắn lại lưới. Chung em chỉ quay những cái quan trọng thôi nhé, những cái cần thiết thôi, còn những cái mà nó không cần thiết lắm thì không quay, vì nó mất nhiều thời gian lắm. Nó lên video nó dài lắm, lên dài quá cắt cắt bớt không cắt được, không cắt hết được. Nhưng mà video vẫn rất là dài. Ý sẽ vệ sinh lại các cái công tắc này. Chung là rồi, ok, để em xử lý kia nhé.